Bao Thanh Thiên là một bộ phim truyền hình cổ trang võ hiệp ly kỳ, do công ty trách nhiệm hữu hạn truyền hình TVB Hồng Kông sản xuất, Chung Vĩ Kiến giám chế, Hoàng Văn Tiêu đạo diễn, Địch Long, Huỳnh Nhật Hoa, Liêu Khải Chí, Lỗ Chấn Thuận, Lữ Tùng Hiền, Thiệu Mỹ Kỳ, Lương Nghệ Linh, Quang Vịnh Hà, Thái Thiếu Vân đóng chính. Phim được phát sóng lần đầu tiên trên kênh của Hồng Kông vào ngày 1 tháng 5 năm 1995. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết anh hùng nghĩa khí cổ điển Tam Hiệp Ngũ Nghĩa, kể về câu chuyện Bao Chẩn, vị quan thanh liêm, người dân xưng là Bao Thanh Thiên, ở phủ Khai Phong thời Tống Nhân Tông, vì dân, không sợ cường quyền, trừ ác diệt gian, hứa hẹn và ra mắt. Đài truyền hình TVB đã từng hứa với khán giả trong chương trình K100 rằng sẽ phát sóng phần tiếp theo của Bao Thanh Thiên, phiên bản Đài Loan sau khi đài truyền hình Trung Quốc phát sóng xong Ngũ Thử Đại Náo Đông Kinh kết thúc. Tuy nhiên, để tránh những mâu thuẫn không đáng có, TVB đã lập tức tổ chức quay phiên bản Bao Thanh Thiên của riêng mình tại Hồng Kông và mời Địch Long đóng vai Bao Chẩn với mức cát xê cao ngất ngưỡng. Phiên bản TVB của Bao Thanh Thiên dài 80 tập, 20 tập đầu được phát sóng trước, 60 tập sau được phát sóng nửa năm sau đó. Nội dung và đặc điểm: phim bao gồm 16 phần, mỗi phần đều mang tính ly kỳ, bí ẩn với những vụ án kỳ lạ liên quan đến pháp luật và tình người. Mỗi nhân vật chính đều có một quá khứ bí ẩn ẩn giấu. Khác với phiên bản Kim Siêu Quần, phiên bản TVB Bao Thanh Thiên được thực hiện theo phong cách phim trinh thám cổ trang Hồng Kông, loại bỏ yếu tố ma quái, thần thoại và biến Bao Chẩn thành một con người bình thường. Tuy nhiên, điều này khiến nhiều người không quen thuộc với phiên bản này. Diễn viên và sự đón nhận: phim quy tụ dàn diễn viên đình đám của Hồng Kông như Địch Long, Huỳnh Nhật Hoa, vân vân, nhưng lại không tạo được tiếng vang lớn. Lý do là vì vào thời điểm đó, khán giả vẫn ưa chuộng phiên bản Kim Siêu Quần hơn. Bên cạnh đó, do mâu thuẫn về vấn đề trang điểm và tạo hình, Địch Long đã xảy ra tranh cãi với TVB và không còn hợp tác với họ nữa. Do đó, tỷ suất người xem của phim cũng khá bình thường. Phiên bản TVB Bao Thanh Thiên tuy sở hữu dàn diễn viên hùng hậu và được đầu tư kỹ lưỡng nhưng lại không thành công như mong đợi do một số yếu tố như thay đổi phong cách so với phiên bản gốc và mâu thuẫn nội bộ. Phim vẫn là một tác phẩm đáng xem dành cho những ai yêu thích thể loại phim trinh thám cổ trang Hồng Kông và muốn khám phá một góc nhìn khác về Bao Thanh Thiên. Phần 1, Khóc Tiễn Công Tôn. Phần 2, Hổ Phách Giả. Phần 3, Thù Hận Cha Con. Phần 4, 7 Con Trai Bảo Vệ Kinh Đô. Phần 5, Mặt Nạ Da Người. Phần 6, Nạn Hoa Lê. Phần 7, Hồn Trung Thành Phản Bội. Phần 8, Bia Tưởng Niệm Thật Giả. Phần 9, Bướm Hoa. Phần 10, Chồng Chứng Vợ Giết. Phần 11, Lương Duyên Sai Trái. Phần 12, Quán Rượu Quên Tình. Phần 13, Vụ Án Cha Con Kỳ Lạ. Phần 14, Tuyết Hồn Mai. Phần 15, Phượng Hoàng Đẫm Máu. Phần 16, Tình Nghĩa Giang Hồ. Địch Long trong vai Bao Chẩn, Hoàng Nhật Hoa trong vai Triển Chiêu, Liêu Khải Trí trong vai Công Tôn Sách, Hoàng Văn Tiêu trong vai Vương Triệu, Lý Hoàng Sinh trong vai Mã Hán, Lý Diệu Kính trong vai Trương Long, Đới Thiệu Dân trong vai Triệu Hổ, Lỗ Chấn Thuận trong vai Tống Nhân Tông. Địch Long Bao Thanh Thiên. Thời gian đúng là kẻ thù của nhan sắc khi đã biến một nam thần điển trai vạn người mê trở thành một cụ ông già nua khéo hon. Địch Long 76 tuổi là nam diễn viên nổi tiếng của xứ Cảng Thơm. Từ cuối thập niên năm 1960 đến thập niên năm 1970, ông là một trong những ngôi sao võ thuật hàng đầu châu Á. Địch Long tên thật Đàm Phú Vinh, ông sinh ngày mùng 3 tháng 8 năm 1946 tại xã An Thư, Quảng Đông, Trung Quốc, nay là thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông. Sinh ra trong một gia đình nghèo sống bằng nghề trải lưới, nhưng nhờ có năng khiếu võ thuật nên năm 10 tuổi ông được tuyển chọn học lớp võ thuật tại Trung tâm Võ thuật Bắc Kinh. Năm 17 tuổi ông đã được các hãng phim Hồng Kông, Đài Loan như WB ký hợp đồng. Sở hữu ngoại hình nổi bật và khả năng võ thuật hơn người, Địch Long thường được các nhà sản xuất nhắm vào các vai hành động. Địch Long sở hữu thân hình với chiều cao 1m80 cùng cân nặng 80kg. Những ưu điểm về ngoại hình và khả năng diễn xuất giúp ông trở thành ngôi sao võ thuật được yêu thích nhất thời kỳ này. Thời trẻ, Địch Long sở hữu diện mạo khôi ngô, tuân tú với chiều cao lý tưởng 1m80 giúp ông trở thành ngôi sao võ thuật được yêu thích nhất thời kỳ này. Nhờ vẻ đẹp hoàn mỹ mà Địch Long còn được báo chí gọi là đệ nhất nam thần cổ trang. Khi còn trẻ, nam tài tử không chỉ gây ấn tượng bởi tài năng võ thuật và diễn xuất, mà ông còn nổi bật với gu ăn mặc thời thượng, đẳng cấp. Nhờ ngoại hình đẹp chuẩn mà ngôi sao Hong Kong này dễ dàng phối đồ, tạo nên những bộ trang phục chất lừ, làm người hâm mộ mê mẩn. Năm 1972, Địch Long vào vai Võ Tòng trong Thủy Hử Truyện và Khoái Hoạn Lâm. Đến năm 1975, ông tiếp tục sắm vai Võ Tòng trong Ý Chí Trừ Giặc.
7 năm sau, đạo diễn Lý Hàn Tường lại tiếp tục mời Địch Long vào vai Võ Tòng trong phim Võ Tòng. Nhiều người cho rằng Địch Long sinh ra để đóng vai Võ Tòng bởi ngoại hình của ông dường như hoàn hảo để vào vai. Trong bất kỳ bộ phim nào, Địch Long đều gây ấn tượng nhờ ngoại hình khôi ngô, tuấn tú và vẻ ái phong của Võ Tòng trên màn ảnh. Ông cũng được bình chọn là Võ Tòng đẹp trai nhất của màn ảnh Trung Hoa. Vai diễn của ông cũng mang lại danh tiếng cho hãng Thiệu Thị lúc bấy giờ, giúp tên tuổi Địch Long thêm nổi như cồn. Năm 1975, khi Địch Long 30 tuổi, nam tài tử đã kết hôn với nữ diễn viên Đào Mẫn Minh. Cả hai đều được nhận xét là xứng đôi vừa lứa nhờ diện mạo và gia cảnh tương xứng. Sau khi kết hôn, vợ Địch Long chính thức giải nghệ, toàn tâm toàn ý lo cho gia đình, để chồng đóng phim. Sau 5 năm chung sống, họ chào đón con trai đầu lòng Đàm Tuấn Ngạn. Cặp đôi từng có thời gian ly thân vì những xung đột, mâu thuẫn trong quá trình xây dựng tổ ấm và chăm sóc con cái. Tuy nhiên, nam tài tử đã cố gắng điều chỉnh lại bản thân và thấu hiểu người bạn đời của mình hơn để bây giờ họ chung sống với nhau hạnh phúc lâu dài. Địch Long từng tâm sự rằng hồi mới lấy nhau, ông và Đào Mẫn Minh thường xảy ra xung đột do vợ ông khá mê chơi. Điều này xuất phát từ chỗ khi lấy Địch Long, Mẫn Minh còn rất trẻ. Từ một nữ diễn viên xinh đẹp, trẻ trung phải bó hẹp trong trách nhiệm của người vợ, người mẹ khiến Mẫn Minh thường xuyên cảm thấy bức bối nên thường xuyên bỏ ra ngoài đi chơi. Dù là ngôi sao nổi tiếng, có ngoại hình nổi bật nhưng Địch Long không dính bất kỳ vụ lùm xùm nào với các bóng hồng xinh đẹp. Ông đều một lòng hướng về gia đình của mình. Giờ đây ở độ tuổi U80, Địch Long đã trở thành ông lão già nua, không còn đường nét điển trai như ngày nào. Chẳng còn một ai nhận ra mỹ nam tuấn tú mà họ từng si mê một thời. Mái tóc thưa thớt cùng khuôn mặt đầy những nếp nhăn của tài tử này mới thấy thời gian khắc nghiệt như thế nào. Hiện tại, vợ chồng Địch Long tận hưởng cuộc sống về già thảnh thơi bên nhau. Cặp đôi cũng đã có 2 cháu nội nết đầy đủ đầy. Địch Long cũng từng tạo ấn tượng với khán giả yêu thích phim TVB qua hình ảnh bao công trong CGC phim Bao Thanh Thiên. Địch Long còn là bạn đồng môn của Khương Đại Vệ, từng được xem là tứ tiểu long hương cảng cùng với Lý Tiểu Long, Lương Tiểu Long và Thành Long. Nam diễn viên nổi tiếng luôn xếp trong danh sách những ngôi sao lừng danh của Hồng Kông. Trong sự nghiệp diễn xuất, Địch Long cũng gặt hái được vô số thành tích. Đáng chú ý là giải Kim Mã hạng mục giải đặc biệt và giải diễn xuất xuất sắc tại Enechep châu Á Thái Bình Dương lần thứ 19. Năm 1986, Địch Long đoạt giải nam diễn viên chính xuất sắc tại Kim Mã 23 nhờ vai diễn Tống Tử Hào trong bộ phim hình sự tội phạm nổi tiếng Bản sắc anh hùng, đóng với Trương Quốc Vinh, Châu Nhuận Phát. Huỳnh Nhật Hoa triển hộ vệ. Anh ấy 22 tuổi đóng vai Quách Tĩnh trở nên nổi tiếng. Trương Mạn Ngọc là fan của anh ấy. Chu Nhuận Phát nói thẳng là hậu bối của hắn. Hồng Nhật Hoa hay còn gọi là Huỳnh Nhật Hoa, sinh năm 1961 tại Quảng Đông. Năm 18 tuổi, anh được nhận vào lớp đào tạo nghệ sĩ TVB. Sau đó tham gia trong các bộ phim truyền hình như Bến Thượng Hải. Mặc dù chỉ là vai phụ không có nhiều phần, nhưng vẻ ngoài đẹp trai của Huỳnh Nhật Hoa, tính khí thanh lịch và hào hiệp nhanh chóng được chú ý. Năm 19 tuổi, anh đóng vai chính trong phim truyền hình. Đóng vai sát thủ mặt lạnh Lý Đường. Trong vở kịch, bộ đồ của Huỳnh Nhật Hoa, khí thế phi thường, mê hoặc hàng ngàn cô gái. Ngay cả nữ hoàng điện ảnh Trương Mạn Ngọc cũng yêu anh khi còn là thanh thiếu niên, xem anh ấy như thần tượng. Lúc đầu tôi không biết, tôi bắt đầu xem và bị cuốn hút vào phần 1. Cứ như vậy, Huỳnh Nhật Hoa từ vô danh trở thành ngôi sao nổi tiếng. Và không quá 2 năm, Huỳnh Nhật Hoa đã mở ra cơ hội lớn hơn. Năm 1983 anh và ông Mỹ Linh đóng vai chính trong bộ phim truyền hình Võ thuật anh hùng xạ điêu. Trong vở kịch, anh đóng vai Quách Tĩnh trung thực và khờ khạo. Vở kịch này đã gây ra một cơn sốt hàng ngàn người xem. Mà Huỳnh Nhật Hoa cũng trở thành người nam diễn viên kinh điển nhất trong lòng mọi người. Năm 1997 đã nhiều lần xuất hiện trong phim truyền hình Kim Dung. Huỳnh Nhật Hoa người đóng vai hư trúc Quách Tĩnh, tiết lộ tham gia lại Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung. Lần này là nhân vật trái tim của anh, đại hiệp Kiều Phong của Nghĩa Bạc Vân Thiên. Với Huỳnh Nhật Hoa, người đã làm phim trong nhiều năm, đã thành thạo trong việc kiểm soát vai diễn này. Anh đem lại vẻ nam tính của Kiều Phong. Công lý được diễn giải đầy cảm hứng. Có thể gọi là nhân vật Kiều Phong là đỉnh cao của sự nghiệp diễn xuất của anh. Với vở kịch này, anh cũng được đề cử nam diễn viên chính xuất sắc nhất. Sức mạnh và sự nỗ lực của Huỳnh Nhật Hoa đã trở thành tấm gương cho nhiều nghệ sĩ Trung Quốc và Hồng Kông học hỏi.
bao gồm cả nam diễn viên điện ảnh Châu Nhuận Phát, khi gặp Huỳnh Nhật Hoa đều tôn vinh ông là tiền bối cả đời. Tiền bối của tôi. Ha ha, năm 2004 sau khi quay xong phim truyền hình Cuộc sống xa xỉ, Huỳnh Nhật Hoa đột nhiên tuyên bố từ bỏ diễn xuất, không còn quay phim nữa. Bạn biết đấy, anh ấy đã ra mắt hơn 20 năm vào thời điểm đó. Mỗi tác phẩm của anh ấy đều đạt được xếp hạng tốt. Thiên địa hào tình anh đóng vai chính, đã giành chức vô địch xếp hạng truyền hình năm đó. Tất cả các loại kịch bản xuất sắc đều đang vẫy tay chào anh ta. Vì lý do thu hút, lúc đó Huỳnh Nhật Hoa không nói nhiều. Cho đến một thời gian trước trên một chương trình tạp kỹ, anh mới tiết lộ hạnh phúc ban đầu, mỗi ngày đều quay phim. Rất quen thuộc thời gian về nhà với vợ và con gái. Xem ra Huỳnh Nhật Hoa thường đóng đại hiệp cũng có một trái tim mềm mại. Sau khi trở về với gia đình, hắn cùng vợ con sống cuộc sống hạnh phúc bình thường. Nhưng để chữa bệnh cho người vợ ung thư, Huỳnh Nhật Hoa sau đó vẫn chọn quay lại đóng phim. Ngày 26 tháng 5 năm 2020, vợ của Huỳnh Nhật Hoa, Lương Khiết Hoa, qua đời thanh thản vì suy nội tạng. Yêu nhau nửa đời, Huỳnh Nhật Hoa nói đời này sẽ không cưới nữa. Một người đàn ông coi trọng tình yêu và sự công bằng, như vậy thực sự đáng ngưỡng mộ. Liêu Khải Chí công tôn sách. 侠王府的人早就丢失了真琥珀，想把她带回去当正母，并且帮范明封。 Liêu Khải Chí, sao Hồng Kông đóng bến Thượng Hải, xác phá Lan qua đời tối 28 tháng 3 vì ung thư dạ dày. Công ty quản lý của nam diễn viên đăng cáo phó, cho biết ông qua đời ở tuổi 67 tại bệnh viện Prince William Hồng Kông, người thân ở cạnh ông những ngày cuối đời. Vào lúc 20 giờ 32 phút ngày 28 tháng 3, Liêu Khải Chí đã trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện Prince William Hồng Kông sau thời gian chống chọi với căn bệnh ung thư dạ dày. Ông ra đi bên cạnh vợ con. Trước đó, vào ngày 22 tháng 3 vừa qua, Liêu Khải Chí đã thông qua tin nhắn xác nhận với tờ on.cc rằng ông mắc căn bệnh ung thư dạ dày, đồng thời tuyên bố ngưng đóng phim. Không ngờ chỉ sau một tuần ông đã mãi mãi ra đi trong sự tiếc nuối của đồng nghiệp trong ngành và khán giả hâm mộ. Được biết, vào thời điểm tháng 1 2020, Liêu Khải Chí phát hiện mình bị mắc căn bệnh ung thư dạ dày, nhưng vì không muốn làm phiền những người xung quanh, cộng thêm tính cách kín đáo nên ông đã lặng lẽ tiếp nhận phác đồ điều trị. Trần Mẫn Nhi, bà xã Liêu Khải Chí cho biết, được sự khích lệ của y bác sĩ, Liêu Khải Chí đã phối hợp tốt phác đồ điều trị và giữ tinh thần lạc quan khi đối mặt với căn bệnh hiểm nghèo, nhưng bệnh tình của ông đã tiến triển quá nhanh. Liêu Khải Chí tên tiếng Anh là Đích Liêu, sinh ngày 7 tháng 4 năm 1954, tại Hồng Kông thuộc Anh. Liêu Khải Chí lớn lên trong một gia đình bình dân. Khi còn nhỏ, anh đã nhìn thấy ngôi sao nhí Phùng Bửu Bửu từ một bộ phim truyện tiếng Quảng Đông và đã khai sáng anh thành một diễn viên. Từ đó, Liêu Khải Chí đã ôm mộng làm diễn viên dù biết bản thân không có khuôn mặt tài tử như các nam diễn viên khác. Dẫu vậy, sau khi tốt nghiệp trung học năm 1972, Liêu Khải Chí vẫn quyết tâm thi vào lớp đào tạo diễn viên của TVB. Anh thi 2 lần mới đậu, trở thành học viên lớp đào tạo kỳ 8 năm 1979. Bạn học cùng khóa với anh có nhiều cái tên nổi tiếng như Thang Chấn Nghiệp, Châu Tú Lan, Lý Thành Xương, Ngải Uy, Trần Mẫn Nhi, Huỳnh Mẫn Nghi. Liêu Khải Chí bắt đầu sự nghiệp diễn xuất từ đây. 2020 đánh dấu tròn 41 năm Liêu Khải Chí chính thức dấn thân vào sự nghiệp diễn xuất. 41 năm qua, anh tham gia hơn 60 bộ phim, cùng TVB trải qua giai đoạn hoàng kim từ những phim kiếm hiệp thập niên 80 đến tâm lý xã hội những năm 90. Dù không đảm nhận những vai chính nhưng có thể khẳng định sự hóa thân của Liêu Khải Chí trong mỗi vai diễn đều khiến khán giả ấn tượng và nhớ đến anh. Nam diễn viên Liêu Khải Chí quen mặt với khán giả yêu phim TVB những năm thập niên 1990. Tên tuổi anh ghi dấu qua nhiều tác phẩm lớn như Mối hận Kim Bình, Hồ sơ trinh sát 3, Xác phá Lan, Chuyên gia đàm phán, Vô gian đạo 2. Trong suốt 41 năm sự nghiệp của mình, anh từng 2 lần được đề cử giải nam diễn viên phụ xuất sắc TVB và được ghi nhận bởi diễn xuất chân thực, nhiều cảm xúc. Với đồng nghiệp, anh được đánh giá là một người trầm tính, kín đáo, luôn nỗ lực hết mình vì công việc. Còn nếu như bọn họ nói không, tôi sẽ dựa vào thân phận cổ đông lớn nhất của Dodan & Co. Yêu cầu. Liêu Khải Chí là một nghệ sĩ tài năng trên màn ảnh nhưng ngoài đời thực, anh lại phải chịu nhiều thăng trầm, bất hạnh. Liêu Khải Chí và Trần Mẫn Nhi đều học cùng một lớp đào tạo nghệ thuật.
3 tuần sau khi họ gặp nhau, Liêu Khải Chí đã hỏi Trần Mẫn Nhi liệu em có kết hôn với anh không? Trần Mẫn Nhi trả lời rằng cô sẽ kết hôn với anh. Năm 1987, Liêu Khải Chí kết hôn với nữ diễn viên Trần Mẫn Nhi, cả hai lần lượt sinh ra 3 cậu con trai. 3 con nhỏ khiến cuộc sống gia đình thêm khó khăn. Cũng như mọi cặp đôi khác, hai vợ chồng đối diện với thực tế đời sống khó khăn, nuôi dưỡng con cái ăn học, chi phí sinh hoạt gia đình. Thời điểm ấy, Mẫn Nhi ở nhà làm nội trợ, trong khi chồng đi đóng phim kiếm tiền. Nhắc lại chuyện xưa, Liêu Khải Chí tâm sự, việc có 3 đứa con đã khiến hai vợ chồng anh không còn nhiều thời gian dành cho nhau, mâu thuẫn giữa họ có lúc trở nên căng thẳng. Năm 2003, tai họa ập đến với vợ chồng Liêu Khải Chí, cậu con trai út 3 tuổi của họ mắc bệnh ung thư máu. Gia đình họ Liêu bước vào hành trình cùng con hóa trị, xạ trị kéo dài suốt 3 năm. Nhắc lại những tháng ngày đồng hành cùng con chiến đấu với bệnh tật, Khải Chí nói anh không nguôi nỗi đau khi đầu óc hiện lại hình ảnh đứa con thơ ói mửa, gầy dọc, cơ thể đầy dây nhợ nhằn nhịt. Vợ chồng Khải Chí đau đớn, tuyệt vọng, chỉ biết động viên nhau vượt qua những phút yếu lòng. Đây cũng chính là lúc họ hàn gắn lại rạn nứt hôn nhân và yêu thương nhau nhiều hơn. Trong những tháng ngày con trai út Nô bệnh tật, Liêu Khải Chí gần như xa rời màn ảnh. Ngày, anh dậy từ 6 giờ sáng, đưa hai con trai lớn đến lớp, rồi vội vã về với con nhỏ ở bệnh viện. Mọi tình thương yêu anh dồn hết cho Nô. Ký ức vẫn nguyên vẹn trong Khải Chí, anh mường tượng lại việc giúp con xoa dịu nỗi đau bằng việc massage cho cậu bé, đọc truyện, chơi game với con. Sau 3 năm chống chọi bệnh tật, một ngày tháng 4 năm 2006, Nô chìm vào giấc ngủ vĩnh hằng, khi cha mẹ vẫn đang hát cho cậu nghe một bài quen thuộc mà cậu vốn yêu thích. Ngày đưa con về nơi an nghỉ, vợ Liêu Khải Chí không khóc. Tuy nhiên, nỗi đau con trai út bé bỏng ra đi khiến cô phát điên. Sau đó, cô rơi vào trầm cảm, từng có ý định tự tử. May mắn thay, sự yêu thương của chồng và hai con đã dần khiến cô dịu lại, từng bước quay trở lại với cuộc sống đời thường. Tuy nhiên mới đây, hình ảnh Liêu Khải Chí bận rộn ở phim trường, ông ngồi một góc ăn bữa trưa do đoạn phim phát được chia sẻ trên mạng xã hội khiến nhiều khán giả không khỏi xót xa. Ở tuổi 65, nam diễn viên Kỳ Cựu lộ rõ dấu vết của thời gian, thân hình ông tiều tụy, mái tóc điểm bạc cùng cách ăn mặc sơ sài, tuần toàn, không còn vẻ ngoài trẻ trung, phong độ như trước đây. Nhìn nhận lại những khổ đau đã đi qua, Liêu Khải Chí nói nỗi đau trong anh chưa bao giờ nguôi, nhưng nỗi đau cũng dạy cho anh trân trọng, yêu thương hạnh phúc gia đình hiện tại. 3 năm cùng con chống đỡ với bệnh tật đã khiến cho tôi hiểu một điều, cuộc sống quá mong manh. Cách suy nghĩ của tôi cũng đã thay đổi rất nhiều sau biến cố ấy. Còn gì quan trọng hơn gia đình? Thời khắc được bên nhau là giá trị nhất. Trần Mẫn Nhi đã xuất hiện trong bệnh viện vài ngày trước ngày 23 và dừng lại để nhận lời phỏng vấn của phóng viên. Trần Mẫn Nhi nói rằng chồng cô, Liêu Khải Chí, đã không có việc làm vào tháng 12 năm ngoái vì dịch bệnh nên anh ấy đã đi chạy bộ hàng ngày, sau đó thấy chứng bụng khi ăn nên đi khám sức khỏe và được chẩn đoán là ung thư dạ dày nên nhập viện điều trị ngay. Trần Mẫn Nhi cho biết cô rất biết ơn khi được gặp một bác sĩ giỏi, đồng thời khen ngợi Liêu Khải Chí là bệnh nhân giỏi ngoan ngoãn và tích cực chiến đấu với căn bệnh ung thư, đồng thời cảm ơn tất cả những người bạn đã quan tâm, chúc phúc. Những năm gần đây, Liêu Khải Chí theo đàn anh Châu Nhuận Phát leo núi, coi trọng cuộc sống lành mạnh, không ngờ năm ngoái anh lại mắc bệnh ung thư dạ dày. Trên thực tế, Liêu Khải Chí đã gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống, trong đó có nỗi đau mất con, vợ anh cũng mắc bệnh trầm cảm, là chủ gia đình, anh đã đối mặt với nỗi đau khó chịu nhất trong đời như thế nào. Quá khứ, những người trong giới như Liêu Khải Chí đã theo chân Châu Nhuận Phát leo núi và trở thành một trong những thành viên tích cực leo núi. Khi Liêu Khải Chí trả lời các câu hỏi của giới truyền thông, anh ấy tỏ ra tích cực và nói rằng anh ấy sẽ đối mặt với nó một cách tích cực. Anh ấy cũng chỉ ra rằng anh ấy đã già và máy móc đã hỏng. Trên On, diễn viên Lỗ Chấn Thuận, học cùng Liêu Khải Chí tại lớp đào tạo diễn xuất của TVB, nói, cuộc đời vô thường, trước đây chúng tôi thường tụ tập, từ năm ngoái, nhóm chúng tôi vắng anh ấy. Anh ấy ít nói, thường giữ nỗi niềm trong lòng. Mong anh yên nghỉ. Trên Weibo, nhiều nghệ sĩ tưởng nhớ Liêu Khải Chí. Lý Nhược Đồng viết, đọc tin anh mất, tôi rất buồn. Chưa từng hợp tác nhưng từ lâu, tôi ngưỡng mộ tài diễn xuất của anh cùng lối sống chừng mực, yêu thương gia đình. Tài tử Huỳnh Tông Trạch viết, chú Chí kính mến, được đóng chung phim với chú là vinh hạnh của cháu. Tạm biệt chú. Từ nhà sản xuất, đạo diễn tới các diễn viên đều khâm phục Liêu Khải Chí. Theo Apple Daily, hay tin ông qua đời, Quách Phú Thành khóc. Anh viết trên trang cá nhân, anh Chí, một diễn viên giỏi, đóng phim bằng toàn bộ tâm huyết, một bạn diễn vô cùng chuyên nghiệp của em, một quân tử khiêm tốn. Em mãi nhớ anh. Hai người từng đóng chung Vô Song, Trinh Thám C, Trinh Thám B. Chân Tử Đan, vợ chồng thư kỳ Phùng Đức Luân, tài tử Ngô Chấn Vũ, La Gia Anh,
đều thể hiện sự đau buồn khi bạn diễn qua đời. La Gia Anh viết, một diễn viên giỏi dời xa chúng ta anh Liêu Khải Chí, mọi người thường gọi chú Chí. Tôi may mắn đóng cùng anh vài bộ phim, rất khâm phục diễn xuất của anh. Anh Chí, thiên đường không có đau đớn, mong anh yên nghỉ. Cổ Minh Hoa Đỗ Nhân Kiệt phần bia tưởng niệm thật giả. Lô Trấn Thuận Tống Nhân Tông. Chu Thiết Hoa Hổ Giang phần hổ phách giả. Vương Vĩ Hiệp Tông Minh phần hổ phách giả. Lữ Tụng Hiền Triệu Phi phần hổ phách giả. Thiều Mỹ Kỳ Phạm Mẫn phần hổ phách giả. Chân Cầm Hồng Dương Gia Bảo phần bia tưởng niệm thật giả.